Kỷ niệm lần đầu gặp gỡ giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, ký ức luôn là một kho báu lặng lẽ nơi cất giữ những điều tưởng chừng nhỏ bé nhưng lại khiến trái tim ta rung động suốt cả đời. Và với Triệu Lệ Dĩnh cũng như Phùng Thiệu Phong, có lẽ khoảnh khắc lần đầu họ gặp nhau là một mảnh ghép không thể nào phai trong hành trình trái tim của hai con người vốn dĩ rất khác biệt, nhưng lại có chung một sợi dây định mệnh mỏng manh và đầy cuốn hút. Bối cảnh của một cuộc gặp gỡ định mệnh, năm ấy là năm 2016 khi làn sóng phim cổ trang Trung Quốc đang bùng nổ mạnh mẽ. Phùng Thiệu Phong lúc ấy đã là một diễn viên gạo cội, từng được biết đến qua hàng loạt tác phẩm đình đám như Cung tỏa Tâm Ngọc, Đường Tăng, Trong, Tây Du Ký, và là một quý công tử đích thực trong mắt công chúng. Ngược lại, Triệu Lệ Dĩnh khi ấy lại vừa bước ra từ thành công của Hoa Thiên Cốt và Sam Sam đến rồi, vẫn giữ nguyên vẻ mộc mạc, giản dị và đôi chút dè dặt của một cô gái tình lẻ chân chất bước vào thế giới xa hoa. Họ gặp nhau lần đầu trong buổi casting nội bộ cho một dự án phim cổ trang khi đó vẫn còn là bí mật, chưa được công bố, Minh Lan Truyện. Không ai trong hai người nghĩ rằng bộ phim ấy không chỉ gắn kết hai nhân vật trên màn ảnh, mà còn bắt đầu một sợi dây vô hình giữa hai trái tim ở ngoài đời thực. Cái nhìn đầu tiên, chúng ta từng gặp ở đâu chưa? Câu chuyện về lần đầu tiên gặp mặt của họ được kể lại bởi một người trong đoàn làm phim. Lúc đó Lệ Dĩnh bước vào phòng thử vai, đang mặc bộ sườn xám đơn giản. Cô ấy không trang điểm cầu kỳ, tóc buộc gọn gàng, khuôn mặt ánh lên vẻ dịu dàng pha chút căng thẳng. Thiệu Phong ngồi ở một góc phòng, vừa đọc kịch bản vừa nhấp một ngụm trà. Nhưng ngay khi Lệ Dĩnh bước vào, anh ấy ngẩng lên ánh mắt thoáng chút ngỡ ngàng. Họ bắt tay nhau lần đầu, và dù chỉ là một cái bắt tay ngắn ngủi, cả hai đều cảm thấy một điều gì đó rất đặc biệt. Triệu Lệ Dĩnh sau này chia sẻ, tôi cảm thấy anh ấy không giống những diễn viên tôi từng hợp tác trước đây. Có gì đó rất điềm tĩnh, như thể anh ấy không sống trong showbiz. Phùng Thiệu Phong thì nói ngắn gọn hơn, tôi thấy cô ấy rất thật. Những ngày đầu trên phim trường, khoảng cách và lặng thầm, những ngày đầu làm việc trên phim trường, Minh Lan Truyện, họ gần như không trò chuyện nhiều. Lệ Dĩnh khi ấy vốn trầm lặng, chỉ tập trung vào kịch bản và vai diễn. Còn Phùng Thiệu Phong lại thuộc tuýp người lịch thiệp, trầm lặng nhưng ấm áp. Họ có những cảnh quay chung, nhưng sự tương tác ngoài màn ảnh rất hạn chế. Một nhân viên ánh sáng từng kể lại, Lệ Dĩnh luôn đến sớm, ngồi một góc đọc thoại. Thiệu Phong thì thường nhìn cô ấy từ xa. Có một lần, đạo diễn yêu cầu họ diễn một cảnh ôm nhau rất dài, và khi cắt cảnh, Phùng Thiệu Phong vẫn còn giữ vai cô ấy thêm vài giây. Không ai nói gì, nhưng tôi tin, lúc đó có một điều gì đó đã xảy ra. Một bữa ăn tối thay đổi tất cả, khoảnh khắc khiến họ thực sự xích lại gần nhau không nằm trong kịch bản, mà ở một bữa tối giản dị sau khi kết thúc cảnh quay cuối cùng trong ngày. Hôm ấy trời đổ mưa, cả đoàn không ai muốn ra ngoài, chỉ còn vài người nán lại ăn tối ở căng tin trường quay. Phùng Thiệu Phong thấy Triệu Lệ Dĩnh đang ngồi một mình và chủ động lại gần. Cô ăn mặn hay nhạt? Anh hỏi khi thấy cô đang múc canh. Cô ngẩng lên, cười nhẹ, tôi quen ăn nhạt. Anh thì sao? Vậy là hợp rồi. Anh đáp, khiến cô bất ngờ, nhưng lại không cảm thấy gượng gạo. Từ tối hôm đó, họ bắt đầu trò chuyện nhiều hơn. Anh kể về những bộ phim mình từng đóng. Cô chia sẻ về tuổi thơ ở vùng quê Hà Bắc, về những lần bị từ chối vai diễn chỉ vì không đủ sáng sân khấu. Họ không nhận ra thời gian trôi qua, đến khi cả hai phải về phòng vì trời đã khuya. Tin nhắn đầu tiên và những rung động đầu đời. Sau buổi ăn tối, Phùng Thiệu Phong là người nhắn tin trước, cảm ơn cô đã lắng nghe. Tôi cảm thấy rất bình yên. Triệu Lệ Dĩnh trả lời đơn giản, tôi cũng vậy. Những tin nhắn từ đó trở nên thường xuyên, từ những lời chúc ngủ ngon, câu chuyện nhỏ về chú chó trong hậu trường, đến cả những bức ảnh hậu trường lặng lẽ chụp nhau mà không ai hay. Đó là thứ tình cảm không vội vàng, không khoa trương, chỉ nhẹ nhàng như một cơn gió mát thổi qua sa mạc lòng người sau nhiều tháng năm cô đơn. Khi bạn diễn trở thành tri kỷ, trên phim, họ diễn vai vợ chồng Minh Lan và Cố Đình Diệp với biết bao cung bậc cảm xúc. Ngoài đời, những cảm xúc ấy dường như cũng len lỏi vào từng ánh mắt, từng cái nắm tay thật hơn cả diễn xuất. Nhiều người trong đoàn từng chia sẻ rằng họ không thể phân biệt được đâu là thật, đâu là diễn nữa. Có lần quay cảnh chia tay, Lệ Dĩnh đã khóc thật. Không phải vì lời thoại, mà vì cảm xúc quá chân thật, một nhân viên kể lại. Kết thúc phim nhưng bắt đầu một chương mới, khi Minh Lan Truyện đóng máy, cả đoàn chia tay trong nuối tiếc. Nhưng với riêng hai người họ đó là sự khởi đầu của một hành trình khác.
Không công khai, không tuyên bố rầm rộ, họ giữ kín tình cảm ấy trong gần 1 năm cho đến khi tin tức hẹn hò bị truyền thông tiết lộ. Nhưng với họ, sự riêng tư ấy không phải vì sợ hãi dư luận, mà vì họ muốn bảo vệ một điều gì đó rất quý giá, giống như cách họ từng bảo vệ lần đầu gặp nhau, lần đầu nói chuyện, và lần đầu biết rằng trái tim mình đã rung động. Lần đầu gặp nhau của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong không có tiếng sét ái tình, không có những cảnh tượng lãng mạn kiểu điện ảnh. Nhưng chính sự nhẹ nhàng, thầm lặng và chân thành ấy đã tạo nên một kỷ niệm đặc biệt, thứ mà dù sau này họ có còn bên nhau hay không, thì mỗi khi nhớ lại, cả hai đều sẽ mỉm cười. Vì đôi khi, điều đẹp nhất không phải là một chuyện tình hoàn hảo, mà là một kỷ niệm không thể thay thế trong trái tim.